Đây rồi, bác nào đang tìm kiếm một chiếc đồng hồ cồn cổ của Pháp, tiếng chuông hay, thiết kế ngoại hình đẹp, đặc biệt là cái thiết kế thùng phải là thùng 4 bông, chạm bông quả 4 góc, thì đây là một chiếc đồng hồ các bác nên lựa chọn nhá. Đến từ thương hiệu Jura của đất nước Pháp. Thiết kế thùng vân nù rất là gọn đẹp và cổ điển. Kính dưới zin đi theo thiết kế của đồng hồ các bác nhá. Nói về thiết kế mặt số, chúng ta sẽ có một phần mặt số 2 nền đây. Nói chung là tông xịt tông, các bác nhìn này. Đó, một chiếc đồng hồ rất là sang trọng đúng không ạ? Đấy, với cái tầm tiền nhẹ nhàng thôi, hơn 8 triệu một chút thôi các bác nhá, là các bác đã sở hữu rồi, nên các bác cứ yên tâm thôi. Và tất nhiên rồi, với cái mức giá mềm như thế thì vẫn phải cam kết cho các bác rằng là đó là zin nguyên bản toàn bộ các bác nhá. Thùng máy mặt gông đi com nề đồng bộ với nhau, giấy tờ đi kèm đầy đủ này, tay cót zin đầy đủ này, dòng chữ made in phanh đầy đủ này. Rồi, chúng ta sẽ nghe qua một chút về âm thanh trên bộ gông thép.